Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Mr. Q. Nhớ vào đăng ký kênh của mình nhé. Và sau đây mình xin giới thiệu thành phần nguyên liệu của món ăn ngày hôm nay. Nguyên liệu chuẩn bị thì mình đã sử dụng đó là cá măng biển, hay còn gọi là cá nhồng. Cá măng biển thì rất là nạc thịt và dẻo cá. Thường thì nhà mình hay sử dụng cá măng để làm chả cá. Bây giờ mình đã phi lê cá và thái miếng sẵn rồi. Bắt đầu cho vào chiên. Hôm nay mình nấu món bún cá cho nên là cái chả cá này mình đã phải chuẩn bị từ trước. Và mình cũng đã làm từ cá măng, cho vào ăn kèm với bún rất chi là ngon. Còn đây là phần xương cá mềm. Phần xương cá mềm này thì lát nữa mình cũng sẽ cho vào chiên. Sau đó là mình sẽ xay nhuyễn và lọc lấy phần nước cốt của nó và cho nêm vào cùng với cả phần nước dùng, đó là đầu cá mình đã ninh từ trước đó. Phần nguyên liệu các bạn chuẩn bị thêm nữa đó là dứa thơm, cà chua và 2 củ sả, kèm theo là hành lá tươi và thì là. Ngoài ra thì các bạn sử dụng gia vị đó là gừng, các bạn sẽ dùng để nướng. Phần hành khô các bạn cũng sẽ nướng. Và phần tỏi thì các bạn sẽ băm nhỏ. Gia vị để nấu món bún cá thì các bạn cũng nên chuẩn bị đó là bột nêm, đường, bột canh và không thể thiếu đó là một chút tiêu và một xíu bột nghệ. Và thành phần quan trọng nữa đó là không thể thiếu đó là bột, để khi các bạn chiên cá sẽ giữ được độ giòn cho cá và sẽ làm miếng cá thơm ngon hơn. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu cho cá vào trong cái hũ này để mình ướp. Mình cũng sẽ ướp luôn cả phần xương để lát nữa mình cho vào chiên. Các bạn cho bột vào chiên, cho vào ướp cái cá để chiên ấy, thì sẽ giúp miếng cá được giòn lâu hơn và sẽ giữ được cái miếng cá nó vuông vắn, trình bày, ví dụ có khách các thứ thì nó sẽ đẹp. Còn phần xương này thì mình sẽ ướp và mình chiên lên rồi lát nữa mình cho vào máy xay để lấy nước cốt. Mình sẽ cho một xíu bột nghệ vào phần cá để làm giảm độ tanh cũng như là cho màu cá nó đẹp. Sau khi ướp xong thì mình sẽ cho vào chảo để chiên. Các bạn nhớ chiên cá với lửa thật to. Bây giờ dầu đã sôi thì bắt đầu mình cho cá vào mình chiên. Cá này thì các bạn sẽ chiên vàng đều. Mà thích ăn giòn thì cho giòn cũng được.
món bún cá mình làm ấy thì mình hay sử dụng mấy cái loại rau xanh, đó là rau ngót này và rau húng bạc hà với rau cùi để ăn kèm, rất chi là ngon. Mùa này thì các bạn có thể sử dụng rau ngót, bởi rau ngót mùa này rất là non. Cái rau húng bạc hà các bạn, nó làm dậy mùi của món bún cá vô cùng luôn, hấp dẫn lắm. Đấy, các bạn chỉ cần sử dụng những cái loại rau như thế này là đã có một tô bún cá siêu ngon luôn. Bây giờ phần xương cá mình cũng đã chiên giòn rồi, cũng chín rồi, và bắt đầu mình sẽ cho vào máy xay để mình xay lọc lấy phần nước cốt. Bởi thực ra cái phần xương mềm này nó vẫn còn rất là nhiều thịt. Đây là nồi nước dùng mình đun với cả phần đầu cá, nó đã trong vắt như này. Bây giờ mình sẽ sử dụng cái nước dùng này, mình cho vào cái phần xương cá mình vừa chiên và xay để lọc lấy phần nước cốt. Lát nữa thì mình sẽ hòa hai cái phần nước này vào với nhau để mình lại cho lên bếp để mình đun. Như thế thì phần nước dùng nó sẽ rất là ngọt và đậm đà. Mình đã lọc xong phần xương cá, bây giờ mình sẽ hòa nước, phần nước dùng và phần nước cốt vào với nhau. Gừng nướng và hành nướng. Bây giờ mình sẽ bắt đầu phi phần tỏi và cà chua với lại dứa. Phần chả cá này mình đã làm chín rồi thì lát nữa mình sẽ thả trực tiếp vào nồi nước dùng. Bây giờ lúc này là dứa đã thơm và cà chua các bạn cũng không nên để nó nát quá, vẫn để nguyên miếng như thế này. Mình sẽ cho một chút tương ớt vào để
tạo độ cay, chứ mình không cho ớt tươi. Các bạn sẽ cho một thìa cà phê bột nêm. Và 2 thìa rưỡi bột canh. Vì là có thành phần dứa và cà chua nên là mình sẽ nêm một ít đường, khoảng nửa thìa. Lúc này thì nồi nước dùng đã đang rất là thơm ngon rồi. Mình sẽ cho phần chả cá vào nồi nước dùng để nó sôi cùng, bởi vì mình đã làm chín trước đó.